Hey guys, today we will learn how to say colors in Cantonese. Colors is ngàn sắc, ngàn sắc. Red is hồng sắc, hồng sắc. Yellow is vàng sắc, vàng sắc. Gold color, cam sắc, cam sắc. Green, lục sắc, lục sắc. Blue, lam sắc, lam sắc. Purple, chỉ sắc, chỉ sắc. White, bạc sắc, bạc sắc. Black, hắc sắc, hắc sắc, hắc sắc. Gray, phôi sắc, phôi sắc.